Có bao giờ bạn nhìn lại một giai đoạn đời mình và thầm nói, giá như khi đó mình đủ tỉnh táo? Có bao giờ bạn từng im lặng trong một cuộc trò chuyện quan trọng và để rồi sau này cả đời không thể nói lại những điều mình giữ trong tim? Có bao giờ bạn từng từ chối một cơ hội chỉ vì sợ? Và sau này khi nhìn thấy người khác làm được điều đó, bạn tự hỏi, nếu là mình, thì có lẽ... Sự thật là không ai sống mà không từng sai, không từng chọn lầm, không từng đánh mất. Nhưng điều đáng tiếc nhất không phải là sai lầm, mà là khi bạn không học được gì từ những điều mình đã đánh đổi. Chúng ta sống trong một thế giới nơi mọi thứ chuyển động nhanh đến mức người ta quên mất cách dừng lại. Quên mất cách hỏi mình sống vậy là vì điều gì? Mình đang cố gắng cho ai? Mình có đang sống đúng với mình, hay chỉ đang sống đúng với kỳ vọng của người khác? Có người dành cả đời để chạy theo thành công, rồi khi đến được đó họ không còn sức để tận hưởng. Có người sống rất tử tế với tất cả mọi người, nhưng lại quên tử tế với chính mình. Có người vì sợ tổn thương, sợ bị chê cười mà kìm nén mọi cảm xúc. Nhưng đến cuối cùng, chính họ là người bị bóp nghẹt trong vai diễn do chính mình tạo ra. Video hôm nay không hứa giúp bạn tránh khỏi sai lầm, vì sai lầm là một phần không thể thiếu của cuộc sống. Nhưng nó sẽ chia sẻ với bạn những bài học có khi đến từ nước mắt, có khi đến từ sự mất mát để bạn đừng sống thêm một ngày nào nữa trong tiếc nuối. Nếu bạn đã từng nói câu, ước gì mình có thể quay lại, hãy ở lại video này đến phút cuối. Không phải để quay lại, mà để biết cách bước tiếp mà không cần quay đầu. Và nếu trong lúc nghe, bạn chợt nhớ đến một điều mình từng bỏ lỡ, hãy để lại một dòng bình luận. Tôi từng tiếc vì... để chính bạn cũng nhìn rõ hơn điều mà bạn không muốn lặp lại trong những năm tháng tới. Bài học 1. Đừng để sự im lặng giết chết những điều đáng nói. Có những điều ta từng muốn nói, nhưng đã không kịp. Không phải vì không có cơ hội, mà vì khi có cơ hội, ta lại chọn im lặng. Tôi từng biết một người con trai, hơn 30 tuổi, vẫn sống với mẹ. Mẹ anh là một người phụ nữ khắt khe, ít nói lời dịu dàng, nhưng ngày nào cũng nấu cơm cho anh. Anh không nói chuyện nhiều với mẹ. Cảm thấy xa cách, có phần khó chịu. Nhưng anh nghĩ, thôi, để mai nói sau, mình còn thời gian. Cho đến một buổi sáng, mẹ anh lên cơn đau tim đột ngột, không kịp để lại một lời nào. Và điều khiến anh hối hận nhất không phải là những điều chưa làm, mà là những điều anh từng nghĩ sẽ nói nhưng mãi không nói. Bạn có đang giữ trong lòng một lời xin lỗi chưa nói ra? Một lời cảm ơn còn ngập ngừng? Một câu thương yêu mà bạn nghĩ ngại quá để mở lời? Có những mối quan hệ không chết vì mâu thuẫn, mà chết vì hai người đều im, đều chờ đối phương hiểu mình, đều nghĩ có lẽ người kia nên chủ động trước. Để rồi một ngày, chỉ còn khoảng cách không còn cơ hội. Sự im lặng đôi khi là khôn ngoan, nhưng có lúc nó lại là sự trốn tránh. Và trong những khoảnh khắc quan trọng, nỗi đau lớn nhất không phải là lời nói sai mà là lời chưa kịp nói. Bạn không cần trở thành người nói hay, chỉ cần dám nói thật. Không cần nói nhiều, chỉ cần nói đúng lúc. Có thể chỉ là một câu, mẹ ơi, con biết mẹ vất vả. Anh à, em xin lỗi vì hôm đó nổi nóng. Bạn à, cảm ơn vì vẫn luôn ở bên. Những lời ấy có thể đơn giản, nhưng có khi là thứ giữ lại một mối quan hệ đang lặng lẽ rạn nứt. Hãy bình luận, tôi từng im lặng khi đáng ra nên nói. Vì biết đâu, việc bạn dám viết ra hôm nay là bước đầu để bạn không còn phải sống cùng với một nỗi hối tiếc âm thầm nào nữa. Bài học 2. Đừng trì hoãn điều bạn thật sự muốn làm. Có một câu nói mà tôi từng nghe và không thể nào quên. Nơi nguy hiểm nhất trên đời không phải chiến trường, mà là danh sách những việc bạn luôn nói để mai tính. Bạn có từng mơ làm điều gì đó rất riêng? Viết một quyển sách, học một thứ bạn thật sự yêu, nói lời yêu thương, đi một chuyến đi, gọi lại cho một người cũ. Nhưng bạn lại nói, chưa phải lúc. Đợi khi ổn định hơn. Mai chắc sẽ bắt đầu. Rồi mai trôi qua, tuần trôi qua, rồi năm, rồi cơ hội ấy biến mất không phải vì bạn không có khả năng, mà vì bạn chờ quá lâu, đến khi lòng mình nguội đi. Tôi từng phỏng vấn một người đàn ông 60 tuổi. Ông có tất cả, tiền bạc, danh tiếng, sự nghiệp. Nhưng khi tôi hỏi, điều gì khiến ông tiếc nhất trong đời? Ông trả lời ngay, tôi đã không dám bỏ một công việc mình không yêu vì sợ người khác nói mình dại.
Câu nói ấy ở lại trong tôi rất lâu. Vì tôi nhận ra, nhiều người trong chúng ta không sống thật với điều mình muốn. Không phải vì không đủ khả năng mà vì sợ bắt đầu. Cuộc đời không có thời điểm hoàn hảo để bắt đầu điều gì cả. Sẽ luôn có lý do để bạn trì hoãn. Sẽ luôn có rào cản, thiếu tiền, thiếu thời gian, thiếu sự ủng hộ. Nhưng bạn thử nhìn lại xem. Tất cả những gì bạn đang có hôm nay đều bắt đầu từ một điều gì đó rất nhỏ. Một quyết định, một lần dám thử. Hãy hỏi mình một cách thật lòng. Điều mình đang trì hoãn lâu nhất là gì? Điều đó có đáng để sống trọn một đời mà không bao giờ làm không? Nếu có thì có lẽ, hôm nay nên là ngày đầu tiên. Dù là một bước rất nhỏ. Vì một bước nhỏ được thực hiện ngay hôm nay, vẫn hơn trăm bước lớn nằm mãi trong kế hoạch. Hãy để lại bình luận. Việc tôi từng trì hoãn quá lâu là... Vì có thể, việc bạn dám gọi tên điều đó hôm nay sẽ là khởi đầu cho một cuộc sống không còn hối tiếc. Bài học 3. Đừng hy sinh bản thân để làm hài lòng tất cả. Có những người lúc nào cũng mỉm cười, lúc nào cũng dạ vâng, lúc nào cũng là người dễ chịu nhất trong mọi cuộc trò chuyện. Ai cũng quý họ. Nhưng ít ai hỏi, liệu họ có đang thấy bình yên thật không? Tôi từng gặp một cô gái trẻ. Cô làm việc giỏi, tử tế, nhiệt tình. Lúc nào cũng sẵn sàng giúp đỡ, hỗ trợ, không từ chối bất kỳ ai. Nhưng sau một thời gian, cô bắt đầu hay mệt mỏi, mất ngủ, không còn thấy vui với công việc từng rất yêu thích. Khi tôi hỏi lý do, cô chỉ lặng lẽ nói, em không biết cách từ chối. Em không muốn làm ai buồn. Nhưng cuối cùng, chính em là người chịu đựng nhiều nhất. Sự thật là, bạn không thể làm hài lòng tất cả mọi người. Càng cố gắng làm vừa lòng tất cả, bạn sẽ càng đánh mất chính mình. Người khác có thể khen bạn tốt, nhưng họ sẽ không chịu trách nhiệm cho sự kiệt sức của bạn. Họ sẽ không ở đó khi bạn gục ngã vì quá tải, vì quá cô đơn, vì quá bỏ quên chính mình. Tử tế không có nghĩa là luôn đồng ý. Biết yêu thương không đồng nghĩa với việc bỏ qua giới hạn của bản thân. Bạn có thể giúp đỡ, có thể chia sẻ, có thể lắng nghe. Nhưng bạn cũng cần nói không khi lòng mình đang cạn kiệt. Vì người biết giữ năng lượng cho chính mình mới là người có thể cho đi lâu dài mà không tổn thương. Có thể bạn từng hy sinh vì nghĩ rằng mình mạnh. Nhưng mạnh thật sự là khi bạn dám chọn giữ lại một phần cho bản thân, kể cả khi người khác không hiểu. Hãy thử bình luận. Tôi từng quên mất bản thân khi cố làm vừa lòng. Vì đôi khi, bạn chỉ cần nhận ra là bạn đã bắt đầu chữa lành cho chính mình rồi. Bài học 4. Đừng bỏ qua sức khỏe để đổi lấy thành công. Có một điều nghịch lý trong cuộc sống mà rất nhiều người phải trả giá mới nhận ra. Khi còn trẻ, người ta sẵn sàng hy sinh sức khỏe để kiếm tiền. Đến khi già, người ta lại bỏ cả đống tiền để cố giữ lại sức khỏe. Tôi từng chứng kiến một người đàn ông thành đạt. Với công ty riêng, thu nhập cao, lịch làm việc kín bưng suốt tuần. Ông từng nói, tôi chưa có thời gian để mệt. Và rồi một ngày, ông gục xuống ngay trong văn phòng. Đột quỵ, sống sót, nhưng mất 70% khả năng vận động nửa người. Tiền bạc còn đó. Nhưng bữa ăn giờ phải nhờ người đút. Căn nhà to nhưng ông không thể tự đi ra hiên. Và ông nói trong nước mắt, giờ tôi chỉ ước mỗi sáng được tự đi bộ ra công viên, mà cũng không được nữa. Chúng ta đang sống trong một xã hội đề cao thành tựu. Làm nhiều, kiếm nhiều, chạy nhiều. Nhưng mấy ai dừng lại để hỏi, mình đang sống hay đang tiêu hao chính mình để đạt một thứ mà khi có được rồi, không còn đủ sức để hưởng. Sức khỏe không lên tiếng như email, không réo gọi như công việc, không hối thúc như deadline. Nó chỉ âm thầm xuống cấp. Đến khi bạn phát hiện ra thường đã muộn. Bạn có thể trì hoãn một dự án. Bạn có thể lùi lại một cuộc họp. Nhưng đừng trì hoãn việc chăm sóc thân thể đang gánh cả cuộc đời bạn. Không cần làm gì to tát. Chỉ cần ngủ đủ, uống đủ nước, đi bộ 30 phút mỗi ngày. Và quan trọng nhất, biết lắng nghe cơ thể khi nó lên tiếng. Thành công thật sự là khi bạn có mặt đầy đủ bằng thân, bằng tâm trong khoảnh khắc đang sống. Vì cuối cùng, thành tựu không nằm ở số tiền trong tài khoản, mà là số năm bạn thật sự khỏe mạnh để sống với những người mình yêu. Hãy bình luận. Tôi từng bỏ quên sức khỏe khi... Để chính bạn nhắc lại với mình rằng không có gì đáng giá hơn một cơ thể còn đủ sức sống, đủ sức cảm và đủ sức yêu thương.
Bài học 5. Đừng sống mà không thật với cảm xúc của mình. Chúng ta lớn lên với nhiều lời dạy. Phải mạnh mẽ, phải kiểm soát cảm xúc, phải biết giấu nỗi buồn để không làm phiền người khác. Và thế là, theo thời gian, ta học cách im lặng khi muốn khóc, mỉm cười khi đau lòng, và tỏ ra ổn khi tâm mình rối bời. Nhưng điều gì sẽ xảy ra khi bạn sống quá lâu như vậy? Bạn bắt đầu cảm thấy mệt mà không biết lý do. Bạn cười, nhưng không thấy nhẹ lòng. Bạn thành công, nhưng thấy rỗng. Vì bạn không còn kết nối với cảm xúc thật của mình. Có một người phụ nữ từng kể với tôi rằng, suốt 10 năm làm vợ, làm mẹ, làm nhân viên, cô chưa từng nổi giận, chưa từng khóc to, chưa từng từ chối ai. Cô tự nhủ, mình ổn mà. Nhưng đến năm 37 tuổi, cô bắt đầu mắc chứng trầm cảm. Không vì một biến cố quá lớn, mà vì sự tích tụ của rất nhiều cảm xúc bị chối bỏ. Chúng ta không cần phải luôn sống trong cảm xúc. Nhưng nếu bạn phủ nhận cảm xúc của mình quá lâu, bạn sẽ không còn biết đâu là thật, đâu là giả, và đâu mới là chính mình. Thật ra, ai cũng từng sợ bị đánh giá. Sợ người khác thấy mình yếu đuối, tiêu cực, phức tạp. Nhưng bạn không cần sống để vừa lòng tất cả. Bạn chỉ cần thật với chính mình. Vì nếu chính bạn còn không dám chạm vào cảm xúc của mình, thì ai sẽ hiểu được bạn ngoài cái vỏ ngoài bạn đang gồng lên mỗi ngày. Đôi khi, dám thừa nhận rằng mình đang buồn, đang mệt, đang tổn thương là cách bắt đầu chữa lành. Và cũng là cách để những người thật sự quan tâm có thể bước đến gần hơn. Đừng sống như thể mọi thứ đều ổn nếu trong lòng bạn không ổn. Bạn không cần mạnh mẽ mọi lúc. Bạn chỉ cần thành thật với chính mình trong lúc yếu mềm. Hãy bình luận, tôi từng gồng mình thay vì thừa nhận rằng. Vì đôi khi, việc bạn dám gọi tên cảm xúc của mình là bước đầu để bạn trở về chính mình mà không hối tiếc. Cuộc sống không dạy chúng ta cách sống mà không sai. Nhưng nó luôn âm thầm để lại những bài học nếu ta đủ lặng để nhận ra. Hối tiếc không đến từ một điều cụ thể, mà đến từ hàng trăm lựa chọn nhỏ khi ta im lặng thay vì nói thật. Chỉ hoãn điều đáng làm, cho đi quá nhiều mà quên giữ lại cho mình. Mải mê với mục tiêu mà bỏ quên sức khỏe. Hay gồng lên trong một vai diễn để che đi những cảm xúc rất thật bên trong. Bạn không cần phải sống hoàn hảo để không hối tiếc. Bạn chỉ cần sống tỉnh, sống đủ gần với sự thật bên trong bạn. Sống mà không lặp lại điều từng khiến mình đau. Sống sao để đến một lúc nào đó nhìn lại, bạn có thể mỉm cười và nói, tôi đã sống thật, sống trọn và sống đúng. Nếu một phần nào đó trong video này khiến bạn chạm vào ký ức, nhắc lại một điều bạn từng bỏ quên, một người bạn từng xa, hay một phiên bản nào đó của chính bạn đang mờ dần theo năm tháng, thì có lẽ đó là lúc bạn cần dừng lại để bắt đầu lại. Hãy bình luận, tôi từng tiếc vì, hoặc tôi sẽ không để điều này lặp lại. Không cần viết dài. Chỉ một dòng. Nhưng đôi khi, một dòng thật lòng là đủ để bạn gọi tên điều mình cần giữ gìn trong phần đời còn lại. Và nếu bạn muốn tiếp tục hành trình sống tỉnh thức không vội vàng, không hời hợt, hãy đăng ký kênh Người Khôn Ngoan. Chúng tôi không hứa làm bạn giàu nhanh, cũng không dạy bạn cách nổi tiếng. Chúng tôi chỉ kể lại những điều mà nếu bạn hiểu kịp, bạn sẽ sống sâu hơn, sống vững hơn và sống không hối tiếc. Cảm ơn bạn đã lắng nghe đến phút cuối. Chúc bạn luôn nhớ rõ điều gì đáng giữ, điều gì nên buông. Và người quan trọng nhất cần được yêu thương chính là bạn.